Truyền thông cộng đồng quốc tế bùng nổ khi Tòa án Hình sự Quốc tế ICC ban hành lệnh bắt giữ Tổng thống Nga Vladimir Putin với cáo buộc vi phạm tội ác chiến tranh trong cuộc chiến ở Ukraine. Điện Kremlin đã lên tiếng bác bỏ và nói quyết định này vô hiệu về pháp lý. Thế nhưng, nhà lãnh đạo Nga có thể sẽ bị bắt và xét xử như thế nào? Và vụ việc này tác động ra sao đối với chiến dịch quân sự của Nga ở Ukraine? Song song với đó, chuyến thăm Nga của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vào tuần tới cũng là một chủ đề đang được thảo luận sôi nổi. Dù Bộ Ngoại giao Trung Quốc nói mục đích chuyến công du này là nhằm tăng cường mối quan hệ song phương và thúc đẩy giải pháp hòa bình trong vấn đề Ukraine, nhưng Mỹ vẫn tỏ ra hoài nghi. Lý do là gì? ICC ban hành lệnh bắt giữ Tổng thống Putin ngay sau khi Trung Quốc xác nhận chuyến đi của Chủ tịch Tập đến Nga. Cộng đồng quốc tế đang rất nóng lòng theo dõi những phản ứng của Bắc Kinh về vụ việc. Trên chiến trường Đông Âu, các cuộc giao tranh tiếp tục diễn ra nảy lửa. Theo người đứng đầu Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng do Moscow hậu thuẫn, hai thành trì vững chắc của Ukraine ở miền Đông đã bị bao vây. Trong khi đó, Ukraine nói Nga đang gấp rút củng cố phòng thủ tại bán đảo Crimea trong bối cảnh phương Tây đổi giọng về vùng lãnh thổ này, vốn được coi là làn danh đỏ của ông Putin. Các tin tức quốc tế nổi bật khác. Trung Quốc chỉ trích lệnh cấm TikTok của New Zealand và Anh. Ông Trump tái xuất trên Facebook sau 2 năm bị cấm cửa. Tổng thống Mỹ đánh dấu ngày Thánh Patrick cùng Thủ tướng Ireland tại Nhà Trắng. Đường phố Ireland náo nhiệt đánh dấu ngày Thánh Patrick. Ở Pháp, chuyện gì đang xảy ra trên đường phố nước này và tại sao người dân lại tức giận trước chính sách cải cách lương hưu của chính phủ? Tại giải Ngoại hạng Anh, câu lạc bộ Crystal Palace sa thải huấn luyện viên Patrick Vieira ngay trước trận đấu với Arsenal. Ở Hy Lạp, tìm thấy một con hổ trắng nhỏ bị bỏ trong thùng rác. Cuối cùng hãy đến Ả Rập Xê Út để cùng hòa vào những cuộc tranh tài trong cuộc đua cúp Lạc Đà Aola. Đừng rời mắt khỏi màn hình. Nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình Thế giới hôm nay, ngay sau đây. Quý vị đang trở lại chương trình Thế giới hôm nay ngày 18 tháng 3. Thưa quý vị, liên quan đến một sự kiện kịch tính vừa diễn ra mới đây khi Tòa án Hình sự Quốc tế ICC ban hành lệnh bắt giữ Tổng thống Nga Vladimir Putin với cáo buộc phạm tội ác chiến tranh trong cuộc chiến ở Ukraine. Thế nhưng nhà lãnh đạo nước Nga có thể bị bắt và xét xử như thế nào? Và lệnh bắt giữ Tổng thống Putin sẽ tác động gì đến chiến trường hiện tại? Đài Sky News của Anh Quốc đã đưa ra một số bình luận cho những vấn đề này. Trong tuyên bố của ICC, tòa án đã ra lệnh bắt giữ ông Putin vì nghi ngờ Nga trục xuất trái phép trẻ em và người dân một cách bất hợp pháp từ Ukraine sang lãnh thổ Liên bang Nga. ICC cũng ra lệnh bắt giữ bà Maria Alexeyevna Lvova-Belova, Ủy viên quyền trẻ em của Nga, với cáo buộc tương tự. Nhà bình luận pháp lý Joshua Rosenberg nói với Sky News rằng lệnh bắt giữ của ICC là một động thái kịch tính giữa tình hình hiện nay, nhưng ông Putin sẽ không ra hầu tòa trừ khi ông ấy bị bắt trực tiếp. Và hiển nhiên là ông Putin rất khó bị giam giữ trong khi vẫn đang điều hành nước Nga. Điều tương tự cũng sẽ diễn ra với bà Lvova-Belova. Hơn nữa, ICC không có lực lượng cảnh sát riêng, do đó họ thường hợp tác với cảnh sát của quốc gia sở tại. Ông Rosenberg lưu ý sẽ không có nhiều vấn đề xảy ra trong thời gian ngắn và có lẽ ông Putin đã lường trước động thái của ICC ngay từ khi bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt. Nhà bình luận nói thêm, nhiều người mong chờ lệnh bắt giữ của ICC sẽ là bước đầu để dẫn đến tư pháp hình sự quốc tế. Nhưng rõ ràng, khi ông Putin còn tại vị thì rất khó có điều gì to tát xảy ra. Trong khi đó, tiến sĩ Chile Over Osuji, Chủ tịch ICC nhiệm kỳ 2018-2021, nói rằng lệnh bắt giữ thực sự rất quan trọng vì nó chứng minh là không một ai được phép đứng trên luật pháp quốc tế. Khi Sky News hỏi liệu động thái của ICC có phải là cử chỉ vô nghĩa hay không, ông Ibo Osuji trả lời rằng mọi nhân vật có sức ảnh hưởng trong thời hiện đại nếu bị tòa án nhắm đến thì cuối cùng đều phải đối mặt với công lý. Ông nói thêm, chắc chắn vấn đề này sẽ kết thúc với việc nhà lãnh đạo Nga bị luận tội. Ông Putin nên hiểu rằng đây là hiện thực chứ không phải dự đoán nữa.
Nhà phân tích quân sự Sean Bell cho biết, lệnh bắt giữ có thể cản trở bất kỳ kế hoạch chấm dứt cuộc chiến nào của Nga. Ông Bell nói, thật khó để biết ông Putin sẽ như thế nào trên bàn đàm phán nếu ông ấy bị buộc phải đối mặt với phiên tòa. Bất kỳ điều gì khiến ông ấy bị cô lập và suy sụp gấp đôi sẽ làm cho ông quyết tâm tiếp tục cuộc chiến ở Ukraine đến cùng. Đối với tôi, động thái của ICC không thể góp phần sớm kết thúc xung đột. Dominic Walkhorn, biên tập viên các vấn đề quốc tế của Sky News, cũng có ý kiến tương đồng với ông Bell khi cho rằng lệnh bắt giữ của ICC có nguy cơ cản trở đàm phán hòa bình. Trở lại với nhà bình luận pháp lý Rosenberg, Sky News đã hỏi là các cáo buộc của ICC có khiến ông Putin bị cô lập hơn hay không. Ông Rosenberg cho biết, vấn đề này tùy thuộc vào Liên Hợp Quốc. ICC không trực thuộc Liên Hợp Quốc. Đây là cơ quan riêng biệt do một số quốc gia thành lập. Tuy nhiên, ICC lại có mối liên hệ chặt chẽ với Liên Hợp Quốc vì Liên Hợp Quốc hoàn toàn có đủ quyền để đưa một vụ việc ra tòa án. Ông Rosenberg cũng chỉ ra rằng cáo buộc trục xuất người Ukraine bất hợp pháp sang Nga là một tội danh tương đối nhỏ so với những gì mà ông Putin phải chịu trách nhiệm khi gây ra cuộc chiến ở Ukraine. Mặt khác, nhà bình luận nói thêm, tất cả những gì chúng tôi biết là hiện ICC đã chọn đưa cáo buộc này ra công chúng. ICC có vẻ muốn đưa ông Putin ra sau song sắt. Điều này tuy khó thực hiện ở hiện tại, nhưng tương lai thì cũng không đoán trước được. ICC bắt đầu hoạt động từ tháng 7 năm 2002 với nhiệm vụ xét xử bổ sung, chứ không thay thế hoàn toàn Tòa án Quốc gia, luật điều chỉnh của ICC và quy chế Rome. Đây cũng là tòa án hình sự quốc tế thường trực đầu tiên trên thế giới. Khoảng 123 quốc gia là thành viên của tòa án, không bao gồm Ấn Độ, Indonesia, Trung Quốc và Hoa Kỳ, vì những nước này đã rút chữ ký khỏi quy chế Rome vào năm 2002. Giống như các nhà lãnh đạo phương Tây khác, Tổng thống Mỹ Joe Biden cũng lên tiếng bình luận về lệnh bắt giữ người đồng cấp Nga Putin do Tòa án Hình sự Quốc tế ban hành. Nhà lãnh đạo nói đây là một động thái chính đáng. Tổng thống Biden nói với các phóng viên hôm 17 tháng 3 rằng ông Putin rõ ràng đã gây ra tội ác chiến tranh. Tôi nghĩ quyết định đó chính đáng. Tuy nhiên, vấn đề ở đây là cả Mỹ và Nga đều không thừa nhận Tòa án Hình sự Quốc tế. Nhưng dẫu sao, động thái này đã đưa ra một thông điệp mạnh mẽ. Trước đó, một phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết, chúng tôi đã bày tỏ quan điểm rõ ràng rằng những người chịu trách nhiệm cho các tội ác phải bị trừng phạt. Lệnh bắt giữ được công tố viên ICC quyết định độc lập dựa trên thực tế. Hiện Nga chưa bình luận về phản ứng của ông Biden cũng như của Mỹ về vụ việc. ICC được thành lập theo quy chế Rome năm 1998. Cả Nga và Ukraine đều chưa phê chuẩn quy chế Rome thành lập ICC. Moscow đã bác bỏ quyết định của ICC đối với Tổng thống Putin và Ủy viên quyền trẻ em Maria Lvova-Belova. Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov nói Nga không công nhận ICC, do đó các phán quyết của cơ quan này vô hiệu về pháp lý. Một số nước như Trung Quốc và Ấn Độ cũng không công nhận thẩm quyền của ICC. Một vấn đề khác được truyền thông quốc tế rầm rộ đưa tin trong ngày qua là chuyến thăm Nga của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vào tuần sau khi Bộ Ngoại giao Trung Quốc xác nhận thông tin, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết ông đã lên kế hoạch tổ chức cuộc đối thoại với nhà lãnh đạo Trung Quốc. Theo thông tin từ CNN, trước khi ông Biden có cuộc điện đàm với ông Tập Cận Bình, một cuộc họp đã diễn ra ở Washington để thảo luận về việc ông Tập công du đến Nga thực hiện hội nghị thượng đỉnh kéo dài 3 ngày với ông Putin. Chuyến đi của nhà lãnh đạo Trung Quốc dường như là muốn trở thành người kiến tạo hòa bình tiềm năng cho xung đột Nga-Ukraine. Tại buổi họp, các quan chức Mỹ đã hoài nghi chuyến đi của ông Tập Cận Bình vì Trung Quốc đã từ chối lên án chiến dịch quân sự của Nga trong suốt hơn một năm qua, đồng thời cho rằng Moscow đã bị khiêu khích nên mới đưa quân vào Ukraine. Các quan chức Mỹ nhận định rằng bất kỳ đề xuất nào của Trung Quốc đưa ra trong chuyến thăm này cũng có thể thúc đẩy cho Nga và bất lợi cho Ukraine. Người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia John Kirby nói rằng, khi bắt đầu chương trình nghị sự, chúng tôi đã rất lo ngại những đề xuất của Bắc Kinh sẽ phiến diện và có lợi cho Moscow. Ông Kirby khẳng định đề xuất của ông Tập có thể là lệnh ngừng bắn, nhưng điều này chỉ giúp Nga có thời gian tập hợp lại lực lượng và chuẩn bị cho một cuộc trả đũa sau đó. Ông nói, lệnh ngừng bắn ngay lúc này là cái đà để Moscow tiếp tục chinh phục Ukraine. Theo CNN, Nhà Trắng không ngạc nhiên khi Trung Quốc thông báo nhà lãnh đạo của quốc gia này có hội nghị thượng đỉnh với ông Putin ở Nga. Nhà Trắng đã bày tỏ lo ngại sâu sắc trước mối quan hệ không giới hạn của Moscow và Bắc Kinh.
nhiều ý kiến cho rằng nếu Trung Quốc can thiệp sẽ khiến cho cuộc chiến ở Ukraine kéo dài và thách thức sự hỗ trợ của phương Tây. CNN cho biết, ông Tập Cận Bình ngày càng thắt chặt quan hệ với Nga, bất chấp việc nước này bị cô lập trên trường quốc tế. Lệnh truy nã ông Putin của Tòa án Hình sự Quốc tế ICC là điểm báo hiệu các nhà lãnh đạo trên thế giới phải cẩn trọng trước khi bắt tay với Moscow. Cho đến nay, không có dấu hiệu nào về việc Bắc Kinh sẽ hỗ trợ vũ khí sát thương cho Moscow. Tuy nhiên, các quan chức Mỹ dự đoán cuộc họp ở Nga sắp tới sẽ thông báo một điều gì đó liên quan đến việc này. Cố vấn Hội đồng An ninh Quốc gia Jake Sullivan trước đó nói rằng chúng ta sẽ phải xem động thái tiếp theo của Trung Quốc. Nga rất có lợi khi có thêm đồng minh đứng về mình. Dù vậy, lập trường của Mỹ vẫn không thay đổi dù ông Tập và ông Putin có gặp nhau hay không. Trước động thái bất ngờ mới đây từ Tòa án Hình sự Quốc tế ICC, đài Sky News nhận định rằng những phản ứng của Trung Quốc hiện là điều thế giới đang đặc biệt quan tâm. Theo biên tập viên các vấn đề quốc tế của Sky News, Dominic Walkhorn, tình hình hiện nay đã khiến cho chuyến thăm sắp tới của ông Tập Cận Bình đến thủ đô Moscow trở nên phức tạp hơn. Ông Dominic Walkhorn lý giải rằng, Trung Quốc không công nhận Tòa án Hình sự Quốc tế. Năm 2002, Bắc Kinh không ký tham gia quy chế Rome vì cho rằng trọng tâm và nguyên tắc luật học của ICC không phù hợp. Bắc Kinh không tán thành việc một quốc gia hay một tòa án nào đó có quyền can thiệp vào Trung Quốc. Nhà báo Anh lưu ý, cho đến hiện tại, Trung Quốc nhất quyết không phản đối chiến dịch quân sự của Nga khi liên tục bỏ phiếu trắng tại các đợt bỏ phiếu ở Liên Hợp Quốc. Trước đó, phóng viên chuyên các vấn đề đối ngoại bà Marie Dezhevsky cho rằng, việc ICC công bố lệnh bắt giữ ông Putin sẽ không làm thay đổi cuộc đối thoại sắp tới của Liên minh Nga-Trung. Liên quan đến các cáo buộc mà ICC nhắm vào ông Putin, bà Dezhevsky nói rằng, cáo buộc này đúng, nhưng chúng ta coi là trục xuất trẻ em Ukraine sang Nga bất hợp pháp, trong khi ở Nga, điều này được mô tả là giải cứu. Do đó, không nhiều người ở Nga tin vào những cáo buộc của ICC. Trở lại với những diễn biến mới nhất tại chiến trường Đông Âu, mới đây, người đứng đầu Cộng hòa Nhân dân Donetsk, DPR tự xưng Denis Pushilin thông báo rằng các lực lượng Nga đã ngăn chặn được một số đơn vị Ukraine trên đường họ rút quân khỏi Bakhmut. Hiện các lực lượng Nga đang tiến dần vào thành trì vững chắc này. Trên kênh Channel One của Nga, ông Pushilin nói rằng, chúng tôi thấy một số đơn vị quân đội Ukraine cố gắng thoát khỏi Bakhmut nhưng đã bị lực lượng Nga chặn lại. Việc giải phóng thành phố này đang rất triển vọng. Theo báo cáo mới nhất từ phía Nga, quân đội nước này đã kiểm soát toàn bộ các con đường trải nhựa có thể dễ dàng di chuyển xung quanh Bakhmut. Trong khi đó, những khu vực bùn lầy do tuyết tan đã cản trở hoạt động tiếp tế và cung cấp đạn dược của Ukraine. Thêm vào đó, cố vấn Yan Gajin của ông Pushilin cho biết, quân đội Ukraine ở thành phố Avdiivka gần Bakhmut cũng đã bị lực lượng Nga bao vây. Ông Gajin khẳng định Nga sẽ kiểm soát Avdiivka trong vài tuần tới. Các lực lượng Nga đã chiếm giữ một số khu định cư quan trọng để tiến tới thành phố. Hiện pháo binh và không quân Nga đang hoạt động mạnh mẽ ở hướng này. Nằm ở phía bắc tỉnh Donetsk, thành phố Avdiivka có dân số khoảng 30.000 người trước xung đột. Tại vùng Donbass, đây cũng là một trong những thành trì lớn của quân đội Ukraine. Trong khi đó, tình báo Ukraine nói Nga đang gia tăng các hoạt động phòng ngự tại Crimea với việc thiết lập thêm nhiều tuyến phòng thủ trên bán đảo. Theo ông Vadim Skibitsky, Phó Cục trưởng Cục Tình báo thuộc Bộ Quốc phòng Ukraine, trong một cuộc phỏng vấn trên sóng truyền hình quốc gia cho biết, quân đội Nga đang đào hào chiến trên bãi biển tại những vị trí hiểm yếu nhất mà họ cho rằng có thể diễn ra một cuộc đổ bộ. Theo vị quan chức, hạ tầng quân sự của đối phương trên bán đảo luôn trong trạng thái sẵn sàng chiến đấu. Họ bố trí các phương tiện trên không lẫn trên bộ, ở đó với khoảng 90 tiêm kích và 60 trực thăng vũ trang. Hiện Nga chưa bình luận về thông tin trên. Trước đó, Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW thông qua các hình ảnh vệ tinh cũng cho biết quân đội Nga đang xây dựng các pháo đài phòng thủ ở miền nam Ukraine dọc theo các con đường ở khu vực Kherson dẫn tới Crimea trong vài tháng qua. Những thông tin trên được đưa ra trong bối cảnh giới chức Ukraine nói rằng các đồng minh phương Tây đang cởi mở hơn với ý định lấy lại bán đảo của Ukraine. Nga đã sáp nhập bán đảo Crimea sau một cuộc trưng cầu dân Ý vào năm 2014. Vùng lãnh thổ này được coi là làn danh đỏ của Tổng thống Putin. Thời gian qua, các hoạt động quân sự đã bắt đầu leo thang ở Crimea. Đầu tháng này, quân đội Nga tuyên bố đánh chặn thành công cuộc tấn công bằng máy bay không người lái quy mô lớn nhằm vào các khu vực này.
Liên quan đến thỏa thuận ngũ cốc giữa Nga và Ukraine, hôm 17 tháng 3, Giám đốc phụ trách viện trợ nhân đạo của Liên Hợp Quốc Martin Griffiths cho biết Liên Hợp Quốc đang làm mọi cách để đảm bảo thỏa thuận này được thực hiện liên tục. Trong cuộc họp với Hội đồng Bảo an, ông Griffiths báo cáo rằng tiến trình đàm phán gia hạn vẫn đang được thực hiện. Liên Hợp Quốc đã nỗ lực tìm cách hỗ trợ cho việc xuất khẩu nông sản và phân bón của Nga. Tuy nhiên, hệ thống thanh toán cũng còn gặp vấn đề. Ông Griffiths nói, nếu đảm bảo an ninh lương thực toàn cầu, hệ thống thanh toán và sáng kiến ngũ cốc Biển Đen phải được duy trì và tạo điều kiện hoạt động. Trước đó một ngày, Điện Kremlin tuyên bố chỉ gia hạn thỏa thuận thêm 60 ngày sau khi nó hết hạn vào ngày 18 tháng 3. Trong khi đó, Thủ tướng Ukraine Denis Shmyhal cho biết Kiev, Thổ Nhĩ Kỳ và Liên Hợp Quốc sẽ cố gắng để thỏa thuận kéo dài được thêm 120 ngày. Theo số liệu của Liên Hợp Quốc, Ukraine đã xuất khẩu được gần 25 triệu tấn ngô và lúa mì thông qua các cảng ở Biển Đen nhờ vào thỏa thuận này. Các điểm đến chính là Trung Quốc, Italy, Tây Ban Nha, Thổ Nhĩ Kỳ và Hà Lan. Cùng chuyển sang các tin tức nổi bật khác trên thế giới, hôm 17 tháng 3, Trung Quốc đã lên tiếng chỉ trích lệnh cấm ứng dụng chia sẻ video ngắn TikTok của chính phủ New Zealand và Anh. Bắc Kinh gọi đây là động thái lạm dụng khái niệm an ninh quốc gia. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc, ông Uông Văn Bân, trong cuộc họp thường kỳ nói rằng New Zealand và Anh cần ngừng mở rộng quá mức và lạm dụng khái niệm an ninh quốc gia, đồng thời cung cấp một môi trường công bằng và không phân biệt đối xử đối với các công ty dù đến từ bất kỳ quốc gia nào. Hai nước vừa được ông Uông nhắc đến chưa có phản hồi về bình luận trên. Trước đó, New Zealand và Anh đã trở thành những quốc gia mới nhất áp đặt lệnh cấm TikTok trên các thiết bị chính phủ vì lý do an ninh. Những lo ngại về vấn đề bảo mật thông tin liên quan đến ứng dụng TikTok của công ty ByteDance Trung Quốc đã gia tăng trong những tuần gần đây. Vừa qua, chính quyền Tổng thống Biden đã yêu cầu ByteDance phải thoái vốn khỏi công ty tại Mỹ nếu không muốn TikTok đối mặt với các lệnh cấm bổ sung của Hoa Kỳ. Trước đó, Mỹ đã thông báo các cơ quan nhà nước sẽ có thời hạn đến cuối tháng 3 để xóa ứng dụng TikTok trên tất cả thiết bị của chính phủ. Mới đây, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã có bài đăng đầu tiên trên Facebook sau 2 năm bị cấm cửa khỏi nền tảng truyền thông xã hội này kể từ vụ bạo loạn Điện Capitol ngày 6 tháng 1 năm 2021. Tôi đã trở lại, ông Trump viết ngắn gọn trên Facebook hôm 17 tháng 3, kèm một đoạn clip ngắn của CNN ghi lại khoảnh khắc ông trở thành Tổng thống vào năm 2016. Trong đó, ông nói, xin lỗi vì để các bạn chờ đợi, tình hình đang khá phức tạp. Trong khi đó, cùng ngày, YouTube thuộc sở hữu của tập đoàn Alphabet đã dỡ các hạn chế đối với kênh của cựu Tổng thống, vốn cũng bị đình chỉ sau vụ bạo loạn Điện Capitol. Sự trở lại của ông Trump trên 3 nền tảng lớn được đánh giá sẽ giúp ông dễ dàng tiếp cận cử tri và gây quỹ chính trị hơn, phục vụ cuộc tranh cử vào Nhà Trắng năm 2024. Trước khi bị khóa, các tài khoản Facebook, Instagram và YouTube của ông lần lượt có 34, 23 và 146 triệu người theo dõi. Ngoài ra, hiện cựu Tổng thống Mỹ còn đang hoạt động trên Truth Social, được ông thành lập vào cuối năm 2021. Ông đã sử dụng mạng xã hội này để giao tiếp với những người hâm mộ sau khi bị các nền tảng truyền thông xã hội lớn đồng loạt cấm cửa. Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden hôm 17 tháng 3 đã tổ chức một buổi trình diễn âm nhạc tiếp đón Thủ tướng Ireland Leo Varadkar tại Nhà Trắng nhân kỷ niệm Ngày Thánh Patrick. Trong số những người tham dự, còn có cựu Chủ tịch Hạ viện Mỹ Nancy Pelosi. Phần lớn các quan chức, trong đó có Tổng thống Mỹ, đã sử dụng cà vạt hoặc mặc trang phục màu xanh lá, màu sắc đặc trưng của Ngày Thánh Patrick. Trước đó vào cùng ngày, Tổng thống Mỹ Biden và Thủ tướng Ireland Varadkar đã có bữa tiệc trưa lịch sự gắn kết hai nước tại Điện Capitol. Nhà lãnh đạo Ireland bày tỏ lòng cảm kích đối với Mỹ vì giúp thúc đẩy Hiệp ước thứ 6 Tuần Thánh, một giải pháp hòa bình chấm dứt bạo lực chính trị ở Bắc Ireland. Đầu tuần này, ông Biden cho biết ông đang lên kế hoạch thăm Ireland vào tháng tới, nhân kỷ niệm 25 năm ký kết thỏa thuận này. Cũng nhân dịp Ngày Thánh Patrick, các hoạt động kỷ niệm đã diễn ra ở nhiều thành phố nước Mỹ, nổi bật trong đó là lễ hội sông Eau Green được tổ chức tại tiểu bang Florida. Hàng trăm người dân đã tập trung bên bờ sông Hillsborough để theo dõi khoảnh khắc dòng sông này chuyển sang một màu xanh tươi sáng khi những chiếc thuyền cùng thả thuốc nhuộm xuống nước. Lễ hội còn bao gồm một buổi biểu diễn âm nhạc và cuộc thi hóa trang dành cho thú cưng, thu hút đông đảo người tham gia. Lễ hội Thánh Patrick bắt nguồn từ cộng đồng người Ireland
kỷ niệm ngày mất của Thánh Patrick, vị thánh bảo hộ của đất nước này. Các hoạt động kỷ niệm ngày Thánh Patrick được tổ chức lần đầu ở Mỹ vào những năm 1760 bởi những binh sĩ Ireland làm nhiệm vụ tại các thuộc địa Mỹ. Mặc dù không chung dòng máu, nhưng người dân trên khắp nước Mỹ đều hào hứng chào đón và xem ngày Thánh Patrick là truyền thống văn hóa đặc trưng quan trọng. Trong khi đó, các con đường của thủ đô Dublin, Ireland cũng trở nên vô cùng náo nhiệt với cuộc diễu hành quy mô lớn kỷ niệm ngày Thánh Patrick. Rất đông người dân và du khách với trang phục, phụ kiện màu xanh bắt mắt đã đứng chật kín hai bên đường, hòa mình vào bầu không khí đầy sôi động. Ở Chile, Tổng thống Chile Gabriel Boric hôm 17 tháng 3 đã đến thăm một mộ chôn tập thể dưới thời chế độ độc tài Augusto Pinochet 1973-1981. Tại đây, nhà lãnh đạo tái khẳng định cam kết của chính phủ trong nỗ lực tìm kiếm các nạn nhân mất tích trong khoảng thời gian nhà độc tài Pinochet nắm quyền. Ông Boric là Tổng thống Chile đầu tiên đến thăm ngôi mộ tập thể ở thành phố phía Bắc Pisagua, nơi cũng có một trại tù, địa điểm tra tấn khét tiếng của chế độ độc tài Pinochet. Nhà lãnh đạo cùng người thân các nạn nhân đã đặt những bông hoa trên mộ. Ông Boric nói, chúng tôi đang lên kế hoạch thực hiện chiến dịch tìm kiếm quốc gia. Một thời gian dài đã qua, sẽ rất khó khăn nhưng chúng tôi sẽ không ngừng nỗ lực tìm kiếm những người mất tích. Ngôi mộ tập thể ở Pisagua được tìm thấy vào năm 1990 với thi thể của 21 tù nhân. Theo tài liệu của chính phủ, muối của sa mạc đã giúp bảo quản các thi thể, quần áo họ mặc và thậm chí dây thừng trói họ. Năm nay, Chile sẽ đánh dấu 50 năm cuộc đảo chính quân sự năm 1973, sự kiện giúp tướng Pinochet lên nắm quyền, mở ra thời kỳ đen tối ở quốc gia Nam Mỹ này cho đến năm 1990. Trong khoảng thời gian này, hơn 3.000 người đã bị sát hại hoặc mất tích và khoảng 28.000 trường hợp từng bị tra tấn. Thưa quý vị, hiện nay Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đang đối mặt với thách thức nghiêm trọng nhất từ trước đến nay khi làn sóng biểu tình áo khoác vàng nổ ra nhằm phản đối chính sách cải cách lương hưu của ông. Trước đó, Tổng thống Macron đã gây tranh cãi khi thông qua cải cách lương hưu mà không có cuộc bỏ phiếu nào. Điều này đã khiến bạo lực trên đường phố xảy ra ngay sau đó. Trong khi người dân biểu tình ôn hòa tại các thành phố của Pháp, thì thủ đô Paris đã xuất hiện bạo lực với những chiếc ô tô bị đốt cháy. Các công đoàn đã kêu gọi người lao động bước lên và chặn đại lộ vành đai Paris chỉ trong thời gian ngắn. Trong chính sách đại tu lương hưu, tuổi nghỉ hưu của người Pháp sẽ tăng thêm 2 năm, từ 62 đến 64 tuổi. Chính phủ cho rằng đây là chính sách cần thiết để đảm bảo hệ thống lương hưu không bị sụp đổ. Ngược lại, các công đoàn và người dân Pháp không đồng ý quan điểm này. Để cải cách được thông quan, Thủ tướng Pháp Elisabeth Borne hôm 16 tháng 3 đã tuyên bố áp dụng Điều 49.3 của Hiến pháp nhằm bỏ qua không bỏ phiếu. Liên minh Công đoàn Pháp khẳng định họ sẽ tiếp tục đấu tranh để ngăn chặn chính sách. Ngoài ra, họ còn có kế hoạch thực hiện biểu tình lớn vào ngày 23 tháng 3 sắp tới. Các nghị sĩ đối lập ở Pháp cho biết họ đã đệ trình kiến nghị bất tín nhiệm lên Quốc hội vào ngày 17 tháng 3. Đến với chuyển động thể thao quốc tế, tại giải Ngoại hạng Anh, câu lạc bộ Crystal Palace đã sa thải huấn luyện viên Patrick Vieira sau chuỗi 11 trận không thắng. Dù đang ở vị trí thứ 12 trên bảng xếp hạng, nhưng đội bóng hiện chỉ hơn nhóm xuống hạng đúng 3 điểm. Crystal Palace là đội duy nhất ở Ngoại hạng Anh, chưa có chiến thắng nào trong năm 2023. Trận thắng gần nhất của họ là vào ngày 31 tháng 12 trước Bournemouth với tỷ số 2-0. Chủ tịch Crystal Palace, ông Steve Forrest, trong một tuyên bố cho biết, thật đáng tiếc khi phải đưa ra quyết định khó khăn này. Kết quả trong những tháng gần đây đã đặt chúng tôi vào vị trí nguy hiểm. Chúng tôi cần phải thay đổi để có thể duy trì vị trí ở Premier League. Cựu tuyển thủ Pháp Vieira từng cùng Arsenal giành 3 chiếc vô địch Ngoại hạng Anh và 4 cúp FA khi còn là cầu thủ. Ông thay thế huấn luyện viên Roy Hodgson trở thành người cầm quân của Crystal Palace vào tháng 7 năm 2021 với bản hợp đồng 3 năm. Hiện chưa rõ người nào sẽ thay thế Vieira. Sắp tới, Crystal Palace sẽ có trận làm khách trên sân Arsenal, đội bóng dẫn đầu bảng xếp hạng vào ngày 19 tháng 3.
Ở Hy Lạp, các bác sĩ thú y đang nỗ lực cứu chữa cho một con hổ trắng con bị bỏ trong thùng xác của một vườn thú tại thủ đô Athens. Theo Reuters, cá thể này là nạn nhân của nạn buôn bán động vật hoang dã bất hợp pháp. Con vật 3 tuổi được một nhân viên dọn dẹp tìm thấy vào ngày 28 tháng 2 trong thùng xác ở bãi đậu xe của sở thú Attica. Nhà sáng lập sở thú Grand Jacques Leser cho biết, lần đầu tiên chúng tôi ghi nhận một trường hợp như vậy. Trước đó, chúng ta từng chứng kiến chó con, mèo con hay rùa bị bỏ rơi, nhưng đây lại là một con hổ. Hình ảnh do camera an ninh ghi lại cho thấy một chiếc xe đã xuất hiện tại hiện trường vào đêm hôm trước khi con hổ được phát hiện. Ông Leser cho biết, các nhà chức trách đang cố gắng truy tìm phương tiện này. Theo Reuters, hiện tại con hổ con gầy gò, mất nước và trong tình trạng nguy kịch. Sau khi chụp X-quang, các bác sĩ tìm thấy một chiếc ghim kim loại bị cắm vào một trong hai chân sau của con vật. Người đứng đầu sở thú Attica nói, nếu may mắn vượt qua cửa tử, con vật này sẽ được chuyển đến khu bảo tồn, do hiện tại sở thú không nuôi dưỡng cá thể nào cùng giống loài. Vị này cho biết thêm, một số tổ chức bảo vệ động vật trong và ngoài nước đã liên hệ với sở thú để hỗ trợ. Thưa quý vị, một cuộc đua lạc đà đã diễn ra vô cùng sôi nổi ở sa mạc Aula ở phía tây bắc Ả Rập Xê Út, với giải thưởng vô cùng hấp dẫn lên đến 4,9 triệu đô la Mỹ tiền mặt cho người chiến thắng. Hàng trăm khán giả từ khắp Ả Rập Xê Út và các quốc gia khác đã đổ về sa mạc Aula để theo dõi những màn tranh tài kịch tính của những chú lạc đà khỏe khoắn cùng chủ của chúng, diễn ra từ 14 đến 17 tháng 3 với tổng giải thưởng hơn 21 triệu đô la Mỹ. Cúp Lạc đà Aula là cuộc đua lạc đà lớn nhất khu vực. Giải nhất năm nay thuộc về Mohammed bin Khatbi. Anh chia sẻ, đây là giải đấu đầu tiên trên thế giới dành cho môn đua lạc đà. Người dân ở Ả Rập Xê Út cũng như các quốc gia vùng vịnh khác đều rất hài lòng với giải đấu này. Ngoài cuộc đua, các sự kiện văn hóa và triển lãm cũng đã được tổ chức nhằm quảng bá lịch sử và di sản của khu vực. Sa mạc Aula đã trở thành một điểm đến nổi bật thu hút khách du lịch sau nỗ lực của Thái tử Mohammed bin Salman nhằm thúc đẩy du lịch, đa dạng hóa nền kinh tế vốn phụ thuộc vào dầu mỏ của Ả Rập Xê Út. Những hình ảnh về cuộc đua lạc đà ở sa mạc Aula của Ả Rập Xê Út vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Chúng tôi sẽ tiếp tục gửi đến quý vị những tin tức quốc tế đáng chú ý trong chương trình tiếp theo.